is an arts because, okay, why PR is a social science. Why PR is a social science. Listen and answer the two questions here. Why is it an arts and why is it a social science? Listen. First, listen and write out the words you hear. Listen and write. Listen and write. Why is PR an art? And why PR is a social science? It could be argued that the description art of social science is not specific enough. But I believe asserting that PR is an art, in its widest sense, is useful, since PR requires artistic skills, along with language, writing, and public speaking. PR also uses the scientific instruments and research methods of social science, including monitoring, surveys, and research to understand and predict human behavior. This and research requires enough. But I believe asserting that PR is an art, in its widest sense, is useful, since PR requires artistic skills. Because PR requires artistic skills. Along with language, writing, and public speaking. Along with language, writing, public and yes, very good, thank you. Public, we say public speaking, okay? That's why it is said that PR is an art, because PR requires artistic skills along with language, writing, and public speaking. You can see here. PR is to do what? Writing and editing and public speaking, right? So PR is an art. Why is it said that PR a science? Listen. PR also uses the scientific instruments. PR also uses instruments. Scientific instruments. Yes. Scientific instruments. And research methods of social science. And research of social science. Methods science. Of social science. Okay, good. First, instruments, and next, methods. Including monitoring, surveys. Including what? Monitoring. Yeah. Monitor. One sec. Monitoring. Survey.
khảo sát, monitoring, survey, and research to understand and research to understand, and research to understand, and predict human behavior. To understand and predict human behavior. good. To understand and predict human behavior. All right. That's why PR is a social science. PR uses scientific instruments and research methods of social science, such as monitoring, survey, and research to understand and predict human behavior. Okay? Now, listen to this part. This definition again. also has artistic skills. But I believe asserting that PR is an art, in its widest sense, is useful, since PR requires artistic skills, along with language, writing, and public speaking. PR also uses the scientific instruments and research methods of social science, including monitoring, surveys, and research to understand and predict human behavior. Right. So, anh chị note lại chỗ này rất thường hỏi nha. PR is both an arts and a social science. Okay? Vừa là một nghệ thuật, vừa là một khoa học xã hội. Một nghệ thuật bởi vì PR đòi hỏi các kỹ năng về nghệ thuật, artistic skills, cùng với ngôn ngữ, viết và nói trước công chúng, language, writing and public speaking. PR is a social science. PR is a social science because PR uses scientific instruments and research methods. Các phương pháp nghiên cứu và các công cụ. Các anh chị nhấn âm thứ nhất. Instrument. Không phải là instrument ạ. Of social science, monitoring, survey, and research. They are the methods. Quan sát, khảo sát, nghiên cứu để hiểu và dự báo hành vi của con người. It's okay? Yes, go on with some listening. Go on with some listening. Các anh chị nghe thử xem mình viết được gì. This definition also identifies 4 key elements of public relations, namely analyzing communication needs, advising management, planning, and implementing communication programs. The Institute of Public Raising Communication Needs, human behavior. This definition also identifies 4 key elements of public relations. Identify 4 key elements of public relations. 4 key elements. What are they? Namely, analyzing communication needs. Analyze. Communication need. Analyze communication need. Advising management. Advising management. Good, very good. Advising management. And planning and implementing communication program. Planning and communication program. Communication program. Okay, right. So there are 4 key elements. Okay.
Rồi, chúng ta nhìn vô ghi chú này, chúng ta phát biểu lại. The four key elements of public relations are what? Analyzing communication need. What else? Advising management. What else? Planning and communication programs. Wait. I think we're missing someone here. Of public relations, namely, analyzing communication needs, advising management, planning, and implementing communication programs. You hear one more word, and implementing, thực hiện, tiến hành, and implementing communication program. Implementing communication program. Again, please. The four key elements of public relations are analyzing communication need, advising management, planning, and implement communication program. Bốn yếu tố quan trọng là phân tích nhu cầu, truyền thông, communication needs, tư vấn, cố vấn, advising, planning, lên kế hoạch và thực hiện, and implementing, tiến hành, thực hiện các chương trình về truyền thông, communication. Các anh chị nhớ trong môn này em dịch cái từ communication mình gọi là truyền thông, communication. Okay? Right. So the four key elements. The first definition. Mình có định nghĩa đầu tiên. The first definition. Okay? Right. Now, we go on with an definition. It's from British Institute of Public Relations. A definition from British Institute of Public Relations. Institute, viện nghiên cứu. Viện nghiên cứu. Let's go on with one definition. The Institute of Public Relations in Britain describes PR as the deliberate, planned, and sustained effort to establish and maintain mutual understanding between an organization and its publics. Did you notice the plural there? The word public is, of course, maintained. Institute of Public Relating Communication Needs, advising management, planning, and implementing communication programs. The Institute of Public Relations in Britain describes PR as the deliberate, planned, and sustained effort. PR is a deliberate, planned, and sustained effort. Deliberate, plan, and sustained efforts. All right?
to establish and maintain mutual understanding. To establish and mutual understanding. To establish and maintain, mutual understanding between an organization and its publics. Between an organization and its publics. Again, please. PR is a deliberate, planned, and sustained effort to establish and maintain mutual understanding between an organization and its publics. Okay? Rồi. Mạnh mẽ, quyết liệt, deliberate, planned, có kế hoạch, sustained, duy trì, bền bỉ, sustained, efforts, sự nỗ lực bền bỉ, có kế hoạch, mạnh mẽ. To establish and maintain, trước tiên là để thiết lập và sau đó duy trì. Duy trì what? Mutual understanding. Mutual understanding. Mutual understanding. Sự hiểu biết qua lại, sự hiểu biết lẫn nhau. Between the organization and its public, giữa tổ chức và công chúng hay là các bên liên quan. It is another definition in written the British Institutes of Public Relations. Listen to this Did you again. notice the planned in communication programs? The Institute of Public Relations in Britain describes PR as the deliberate, planned, and sustained effort to establish and maintain mutual understanding between an organization and its publics. Okay. Did you know? Now, what have you listened so far? Bây giờ chúng ta nghe được gì? Let's have a look. Right. Có thể hôm trước mình có đọc sơ qua rồi, các anh chị có thể đọc lại. Bây giờ mình làm công việc sau đây, nghe đoạn này. But I believe, asserting that PR is an art in its widest sense is useful, since PR requires artistic skills along with language, writing, and public speaking. It also uses the scientific instrument and research methods of social science, including monitoring, survey, and research, to understand and predict human behavior. The definitions also identifies 4 key elements of public relation, namely analyzing communication need, advising management, planning, and implementing communication program. Yeah. Em đọc rồi các anh chị chịu khó đọc theo. But I believe asserting that PR is an art.
PR is an art in its widest sense. Widest sense. Is useful since. Chữ sinh đó các anh chị, ngoài cái nghĩa là kể từ khi, nó còn có nghĩa khác. Nó nghĩa nó gần giống như chữ because. Bởi vì. Because PR requires artistic skills along with language, writing, and public speaking. PR also uses the scientific scientific and research methods of social science, including monitoring, surveys, and research to understand and predict human behavior. This definition also identifies 4 key elements of public relations, namely analyzing communication needs, advancing management, planning, and implementing communication programs. Rồi, các anh chị đọc lại 1 hoặc là 2 lần giúp em nha. Dạ, em đọc được không? Dạ được ạ, mời chị Dung ạ. But I believe assessing that PR is an art in its widest sense is useful since PR requires artistic skills along with language, writing, and public speaking. PR also use the scientific instrument and research methods of social sciences, including monitoring, survey, and research to understand and predict human behavior. This definition also identifies 4 key elements of public relations, namely analyzing communication needs, advising public relations. So say that again, please. Say elements. Elements. And predicts. Những âm thứ hai ạ. Predicts. Yeah. Predict. Right. Yeah. Instruments. Rồi, ok. Thì em thấy là Miss Dung đọc vậy là tốt rồi đó. Bây giờ tăng tốc lên thử một đoạn bình thường hơn tí xíu rồi Miss Dung. Như đang kiềm chế quá, giờ đọc thử lại một đoạn trên, đọc nhanh hơn tí xíu xem nào. Yeah. But I believe assessing that PR is an art in its widest sense is useful since PR requires artistic skills along with language, writing, and public speaking. PR also use the scientific instrument and research methods of social sciences, including monitoring, survey, and research to understand and predict human behavior. This definition also identifies 4 key elements of public relation, namely analyzing communication, needs, advising management, planning, and implementing communication programs. Ok, chị đọc chung là nghe ổn hết. Nhưng em có góp ý thêm nữa là để hay hơn, cho cái giọng hay hơn, chị đọc giúp em cái âm A dài. R. This is a long A, like this one. R. R. For example, you say arts. PR. Good. Arts. Art. Yeah. And then long E's. Long E. For example, say communication need. Yes. Long.
Yeah. Là ok đó. Right. Yeah. Is. Yeah. Đôi khi nó có sự khác biệt nè. Ví dụ như là mình lịch sự ha, mình nói là have a seat please. Have a seat, please. Yeah. Have a seat please. Mời Have ngồi. a seat, please. And sit down. Sit down. Ngồi xuống. Đúng không? Kêu sit down. Ngồi xuống. Mời ngồi. Have a seat please. Yeah. Yeah, right, okay. Này là nghe cho nó hay hơn thôi. Right, Yeah. thank you. I think Gerard, very good. Thank you, Miss Young. Right. The first one is science is on arts and a social science. And then the institutes of public relation. Em đọc sơ qua một bận để các anh chị đọc theo là được. The institutes of public relations in Britain describes PR as the deliberate planned and sustained efforts to establish and maintain mutual understanding between an organization and its publics. All right. Phần này nãy chúng ta có đọc lại rồi. Em đọc sơ qua là được trong cái ngữ cảnh này. Thêm một chỗ em nhờ các anh chị để ý dùm. Here. Ở đây có một số khái niệm. Two ways communication. Two ways communication. Ok. Và một vài điểm nữa. Từ chỗ đó người ta đưa ra một phát biểu về các định nghĩa này. Common points. Common points in definition of public relation. Definition of public relation. Definition of public relation on. The first one is two-way communication. Okay? Two-way communication. What else? The second point is mutual understanding. Mutual understanding. Mutual understanding. And one more. Planning. Common points in definition of public relations on. Từ những định nghĩa này, người ta có thể rút ra được những điểm chung của quan hệ công chúng trong các định nghĩa là thông tin hai chiều, two-way communication, sự hiểu biết qua lại, mutual understanding, và có thể thêm một ý nữa đó là planning. Đây, plan. Định nghĩa trên mình xem có không? Right. Counseling. Này là plan program. You have plans here. Được chưa? Rồi. Nãy giờ từ sáng tới giờ chia sẻ thêm nhắc cái này là các anh chị đã nhớ rồi đúng không? Rồi thêm câu phát biểu này nữa. Và thêm một định nghĩa nữa. Và thêm một câu nói rằng điểm chung trong các định nghĩa này. Common points in definitions of public relations are two-way communication, mutual understanding, and planning. Right? So that's something. Đây là một vài điều. Some points. Một vài điều, được chưa? Right. Listening. And then reading.
and then reading. Chúng ta có làm một công việc, đó là việc gì ạ? Reading and summarize the passage. Read and summarize using topic sentences. Right. Hôm trước chúng ta đã đọc và chúng ta tóm tắt được một số câu. Câu này được sử dụng làm câu hỏi. Public relations cover a wide range of activities from promotion for corporation to specific plans directed at identifiable audiences for particular reasons. Public relations cover a wide range of activities from promotions for corporation to specific plans directed at identifiable audiences for particular reason. Okay? Câu này thường hỏi ha. The goals of advertising is to generate sales, whereas the goals of public relations is to generate mutual understanding. Okay? The goals of advertising is to generate sales, whereas the goals of PR to generate mutual understanding. PR is often seen as a marketing communication function, supporting marketing through media publicity or by combining publicity with advertising. PR is often seen as a marketing communication function, supporting marketing through media publicity or by combining publicity with advertising. Right? Now, let's go on with one more. One more passage. Okay. So you see, public relation covers a wide range of activities. Public relations and advertising are often confused. Public relation is often seen as a marketing communication functions. And one more. Thêm một câu nữa. Promotion differs from publicity. Publicity là công khai, là tuyên truyền. Promotion. Rồi, chúng ta đọc một đoạn nữa và chúng ta làm công việc là tóm tắt, summarize. It's okay? Look at this one. Nhìn vô đây. Promotion differs from publicity. First is. Nó là từ đại từ đúng không? Do đó nó phải thay thế cho từ gì đó. Trước đó thì chúng ta có hai danh từ. Danh từ thứ nhất là promotion. Chiêu thị. Publicity. Công khai. Nó còn có nghĩa khác là tuyên truyền. Thông tin mình đưa ra, công khai ra nhằm một mục đích là cung cấp thông tin với một cái ý đồ gì đó. It focuses. Is nó thay thế cho chữ gì? Promotion. Yes. First, it focuses on gaining favorable
opinion for a particular course, product, and service. Secondly, it includes the use of techniques such as organizations, fundraising events. For example, a concert for the victims of a natural disaster. Victims of a natural disaster. Victims, nạn nhân. Natural disaster, thảm họa thiên nhiên. Động đất, sóng thần. Okay, right. And it can include sponsorships, self-promotions, direct mail, and trade shows. Rồi, giờ chúng ta viết 3 câu. Xin lỗi, viết một câu gồm 3 ý. It là thay thế cho promotion. Promotion. Right. Sau đó thêm các ý vô. Thay vì mình sử dụng focuses, mình có thể sử dụng động từ trực tiếp của cái ý đó luôn. Đó là gì? Gain. Gain. Giành được, đạt được. Được chưa? Thay vì sử dụng danh từ use, chúng ta có thể sử dụng động từ use. Okay? So, do đó, chúng ta viết lại các câu. The next paragraph. Promotion. Gain. Favorable. Opinion. Yes. For particular course. For particular courses, products, or services. Okay. And Uses techniques such as fundraising events, fundraising events, and what include sponsorships, okay, sales promotions. What else? Direct mail and trade shows, etc. Right. Gồm 3 ý lại thành cách sử dụng 3 động từ. Gain, uses, and includes. Okay? Yes. Now read that sentence. Oh, sorry. One more mistake here. Right. Read that place. Promotion. Gains. Favorable opinion. Uses techniques such as fundraising events and includes
sponsorships, sales promotion, direct mail, trade show, etc., etc., etc. Ok, rồi. Vậy chúng ta có 4 câu nha. 4 câu. Ok. Yes. Có 4 câu. Rồi. Liên quan đến đọc hiểu. Còn nhiều câu nữa nha các anh chị, nhưng có ý chia sẻ ở đây thì nó có thể lạ, nó mới với mình. Mình nắm được một số khái niệm như vậy, mình hiểu được là ok rồi nha. Còn các câu còn lại thì em bỏ qua. Rồi. Trong phần liên quan đến đọc hiểu có một ý chỗ này. Ở trang số 19. Đây là cái thông báo tìm kiếm nhân viên, gọi là điều phối, PR, coordinator, PR, coordinator. Location, Sydney, Australia, làm việc ở Sydney, Úc. Position times, full times, làm toàn thời gian. Ngược lại với làm toàn thời gian là làm bán thời gian. You say part-time, part-time, full-time, part-time. Organization, charity, charity. Các anh chị có thể đọc và tóm tắt các câu này, xin lỗi các đoạn này. Được chưa? Nếu có thời gian chúng ta sẽ quay lại. Chúng ta đọc, chúng ta hiểu thêm, chúng ta biết thêm nha. Nhưng chỗ này em có một câu hỏi liên quan. Ok. To be successful in this role, you will possess. To be successful in this role, you will possess. Possess in this case means the same as have. Have. Sở hữu, có. The first one is excellence. What is excellence? Excellence. Excellence means very good. Very good. Very good. Excellent. Thank you, Mr. Dũng. Right. And we have persuasion. Chỗ này em dừng lại, em hướng dẫn cách đọc chút xíu các anh chị. Persuasion. Persuade. Yeah, right. Good. Bật hơi mạnh thôi tí xíu nữa. Anh đọc là bơ mà anh đọc là per. Động từ per, bật hơi chỉ per nữa anh chị ha. Persuade. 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 Cái cách đọc nó lạ đúng không? Chỗ nào đọc là suade. And per, bật hơi tí xíu. Persuasion. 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 Persuasion nghĩa là sự thuyết phục. Persuasion. Chỗ này em muốn nhắc nhở các anh chị đọc sway. Sway. Chứ không là sway. Okay? Right. Excellence. Persuasion skills. A natural ability to build and manage relationships. A natural ability to build and manage relationship. The ability
to work independently and as part of the team. Okay? Excellence, organizational and planning skills. All right? Rồi. Liên quan đến chỗ này, em có một câu hỏi. Here you go. Trong tài liệu ôn của anh chị đã có câu hỏi. Number 34. The qualities of a good PR employee can be. Qualities of a good PR employees can be. Em có liệt kê ra. Mình đọc lại. Excellence, communication skills, persuasion skills, natural ability to build and manage relationships, ability to work independently and as part of a team, excellence, organizational and planning skills. Được chưa? Ở đây thôi. Cái yêu cầu đặc biệt là kinh nghiệm quyên góp tiền trước đây thì không có liệt kê ra, tại vì công việc ở bên đây là công việc liên quan đến một tổ chức từ thiện. Ok? Charity. Do đó mình có thể gom nó lại thành một cái ý như thế này là được rồi. Excellent persuasion skills. Natural ability to build and manage relationships, ability to work independently and as part of a team, excellent organizational and planning skills. Được chưa? Kỹ năng thuyết phục. Vâng. Được chưa? Rồi. Các anh chị có đọc thêm những đoạn này để hiểu ngữ nghĩa của một số từ nha. Rồi. Em chỉ nhắc ra một ý này thôi. Chúng ta đọc xong rồi chúng ta tóm tắt lại là mình có đủ phẩm chất để làm việc cho tổ chức này không? Được chưa? Rồi, ok. Reading and summarizing. Nghe, xin lỗi, đọc và tóm tắt. Summarize using topic sentences. Ok? Rồi. Speaking from notes thì có nhiều. Speaking from notes thì sẽ có nhiều. Lấy một ví dụ. Đây. Giả sử như chúng ta có nhiệm vụ trình bày về khái niệm marketing mix. Marketing mix. Người ta biểu diễn bằng một cái sơ đồ. Products, place, promotion, price, goods and services. Goods and services. Hàng hóa và dịch vụ. Channel, exposure and wholesale. Advertise, promotes, sells and media. Profits, units, discounts. Profits, units, discounts. Rồi, thấy chưa? Vậy chúng ta trình bày như thế nào? Speaking from notes. Phần này ứng dụng. Speaking from notes.
Nè, chúng ta có thể sử dụng cấu trúc đơn giản. Marketing mix is the four P's. The four P's. First is products. The first P is products. The first P is products. Đầu tiên là B, đầu tiên là sản phẩm. Đúng không? Sản phẩm tức là hàng hóa và dịch vụ đó. It is the products or services. It is the products or services. The next P is place. Okay? The place can be. The place can be. Can be what? Channel. Exposure. And wholesale. Channel biết rồi, nghĩa là các kênh phân phối á. Exposure là cho khách hàng tiếp xúc trực tiếp với hàng hóa của mình. Exposure. Wholesale, người bán sỉ, đúng không? Tiếp theo, promotion include advertise, promotes, sales and media. Rồi em mới vừa chia sẻ thử rồi các anh chị bởi vì đây là cái kỹ thuật mà em muốn các anh chị có thể sử dụng đó, nên các anh chị thử nhẩm cho mình, thử xem coi mình có thể nói được không. Marketing mix là 4B, không? Anh chị nào học kinh tế biết 4B là rất là rõ rồi. Đầu tiên là sản phẩm. Sản phẩm bao gồm hàng hóa và dịch vụ, đúng không? Bao bì, nhãn hiệu đó, vân vân. Place, nơi chốn. Không phải nơi chốn mà các anh chị, mà từ này có nghĩa là phân phối. Phân phối có thể là các kênh, hay là người ta tiếp xúc trực tiếp, hay là nhà bán sỉ. Và chiêu thị có thể là quảng cáo, khuyến mãi, bán hàng và truyền thông. Đó, cách chúng ta làm như vậy thường xuyên, giống như hồi sáng em chia sẻ đó. Ngay cả một đề thi cấp độ quốc gia người ta cũng sử dụng kỹ thuật đó. Thì cái việc mà mình phát triển kỹ thuật đó là theo đúng hướng, là theo em đánh giá là đúng hướng đó. Phát triển từ một cái ý, phát triển từ cái ý mà người ta vừa liệt kê, không phải là câu ha. Right, ok. Này em nhắc lại một số khái niệm, em chia sẻ thêm một số nội dung rồi, và đi tiếp vào phần bài học. Mình nói rất là nhiều thứ, và có nhiều chỗ xuất hiện khái niệm đó là gì? Research. Here. Research. Ok? Research. And. Và ngoài ra chúng ta còn có chữ research here. PR is a science. You say here. Research methods. Rồi, các anh chị đợi em tí xíu nha các anh chị. Em xin bước ra ngoài tí xíu.